Ủa mẹ, hôm trước con mua cho mẹ son mới rồi mà sao mẹ không xài? Công ty mẹ có cô đồng nghiệp thấy cổ thích quá mẹ cho mượn xài mấy bữa rồi. Trời ơi, mẹ đừng có nói là cái bà gì bà giỡn mặt với tôi hả? Đưa tôi cây son gì mà thấy gớp vậy? Cái cây đó là son ớt hiểm mà tôi đâu có biết là bà xài không quen đâu. Tôi không cần biết, bà đền cho tôi đi, đưa tiền tôi đi mua thuốc. Lần trước bà mượn điện thoại tôi bà xài hư rồi bà có đền đâu. Cái điện thoại tào lao chả biết đâu ra làm như quý giá lắm vậy. Mẹ để con. Nè, Corona luôn kêu ca và thích xài chùa đồ người ta. Trời, dần dữ giờ. Tôi nói cho cô biết cái điện thoại đó là điện thoại Xiaomi Poco C40 dung lượng pin 6000mAh, đen 98 nhân, tốc độ lên đến 2,0 GHz, màn hình LCD 6,71 inch, độ phân giải HD+. Điện thoại mà làm như túi thần kỳ của Doraemon vậy gì cũng có. Còn có camera kép 13 megapixel cộng 2 megapixel chiều sâu nữa, bộ nhớ tổng 64GB mà bà chụp hình muốn hết cái bộ nhớ của tôi luôn rồi. Tôi đẹp mà, có hình tôi là mai cho bà đó. Với lại nó cũng không phải là chả biết mua ở đâu cả, mẹ tôi mua Thế Giới Di Động đàng hoàng, ngon mà giá có hơn 3 củ thôi. Mà kỳ 20 tháng 6 đến 30 tháng 6 Thế Giới Di Động có chương trình giảm 10% cho sinh viên sale công nghệ, hỗ trợ trả gốc 0% thích thì ra mà mua đi chứ. Cái chuyện nào hãy ra chuyện đó, điện thoại coi như là đen thôi, đỏ là red. Còn cái chuyện này phải tính đàng hoàng cho tôi à. Được, cô ngồi đó, ngày 3 lên 2 mượn mẹ tôi 200.000 tự đặt bông hồng giao tới công ty, xong đổ với người ta là rất tặng nhưng không ai quan tâm. Cái này mà bà cũng nói nó nghe nữa hả? Chưa hết, hôm qua đi đám cưới con của cháu họ ngoại của bà nội bên giám đốc công ty kế bên, mẹ tôi bận không đi được, gửi 500.000, cô ăn sáng 200.000. Sao biết hay vậy? Còn nữa, thôi được rồi, tôi trả cái sau cho mấy người là được chứ gì, tôi còn phải về cho con ăn, chở heo đi học nữa. Đi nha, đứng lại đó, toàn bộ cuộc nói chuyện đã được tôi dùng cái Xiaomi Poco C40 này ghi âm lại. Bạn thân của tôi là giám đốc công ty cô đó, cô lên phòng nhân sự uống trà đi. Ủa giám đốc mẹ là bạn thân con sao con không nói sớm? Đâu có đâu, con nói gì cho đã cái nư thôi à.